Còn dùng cái sợi dây nhỏ để cột qua tràn lên cái đầu của cây gòn, chắc có lẽ là để cưa một khúc hơi dài dài cái này, nên mới cột dây để kéo. Với lại cái phần ống nó thì nó đang dê về cái bên bờ tường nè, cái tường bên đây cũng nghiêng nghiêng qua nè cả nhà, nên là phần phải cần cột dây kéo qua. Cường với chú Tâm đang kéo cái sợi dây ở trong phía mái nhà đây nè, trong khu nhà trọ. Mặt cưa cắt không giáp này là bà còn phải xoay bên kia, do cái làm của cưa quá ngắn này. Hoặc là phải cắt cái đồ của ngoài này trước, nếu không là không cắt mà chừa nó cao lên thì cưa cái khúc kia nó xuống thì nó sẽ dướng lại cái đợt ngoài nha cái này. Bụi nó văng vô cổ rồi nên bà còn gài cái nút áo này.
chéo nhau, nó ép nhau quá trời, nó cười nó đẩy cái thân ra liền cái nè, nó gài nhau luôn. Cái này cưa nghe nứt thép bung bung luôn cái này, cưa thấy nghe cái thép nó khé bung bung lắm rồi. Thấy bạn cưa xong khúc đó là sẽ cưa sát dưới này luôn cả nhà, anh làm miệng cắt cái lóng dưới này, ban đầu thì cưa khúc trên, bây giờ đổ máy luôn. Lấy nước uống. Giờ chú Tâm đổi cái máy cưa lớn với làm nó dài một chút xíu cho bạn còn cắt cái khúc bự này nha cái này. Cầu nó nhào nó chuột cho tới mày, nó trơn quá nó chuột rồi. Đó đầu đứng mở miệng là sẽ leo xuống cái tường đứng mưa cái này. Còn đang định đưa sợi dây cho ba có đâu. Đá trong cáp ơi. Đó nó còn dính da nhiều quá. Còn leo lên cọc dây nữa nha, tại cái lóng nó nghiêng bên kia đó, nó nghiêng bên kia đó. Còn dính miếng da bên đây vậy đó. Làm lọc sọc kia tới chậm chậm khó cưa lắm cả nhà.
còn một cái tực dài bên đây. Xuống ngay mạch xíu ra cơ bay. Kéo vậy cứng là hiểu luôn rồi đó. Kẹt đi. Tại vì khúc đó khúc gõ cũng đỡ quá. Bán có tiền. Dạ không. Nãy giờ ba cái đầu cưa hai cái nhánh cũng hai cái đầu cưa cũng khá là lâu. Là nãy còn giờ cái chân cũng giờ cũng đã đỡ đau rồi. Giờ anh dành lên cưa thế này cho ba cái đầu như mà. Cái chân băng lại hai ngón luôn nên là không có mang dài được nên tay chân chậm luôn để cưa cái khúc còn lại này. Lấy ba cái tông mạch có này lên cưa phụ. Nó không có nắng, nắng 2 tuần nay mới thấy nắng rồi. Hôm nay nắng lên mệt lắm rồi. Cái cây nó rất là trơn. Nếu mà cái mấy cái ba cái tược này ở ngoài chấm mà chấm giống vậy thôi, không có miếng đan thì có thể là cắt ngã nguyên cái cây này xuống được luôn cái này. Nếu mà giờ tại vì có cái miếng đan này sợ khi mà nó ngã xuống mấy cái nặng này nó trỗi xuống bể đan kìa, nứt đan. Ồ sao mưa 500 rồi, mưa nhiễm hột rồi cái này. Không biết cái này thấy được không? Có cục mây trên đỉnh đầu, mây đen. Rồi mưa tới luôn rồi. Ơi có quần áo vô thì mưa tới rồi. Anh gần quăng phía bờ đất mà đó kìa cả nhà, né cái đường đanh.
xuống dưới để chắc có lẽ là để cắt một khúc hơi dài đây. Giờ định Cường sẽ cưa một khúc khá là dài. Đó thấy không? Góc này thì đợi xíu nữa sẽ dọn ra các cái góc đổ xuống nha cả nhà. Đây kẽm với dây điện trong